mến chào các anh chị. Bạn có phải là người yêu ánh sáng trong cái không gian của thiên nhiên? Bạn có phải là người yêu cái nghệ thuật? Bạn có phải là người yêu thiên nhiên? Thì hôm nay là cái câu chuyện tôi kể cho các anh chị và tôi gửi cho các anh chị thấy về những cái công trình mà chúng tôi đã bán cho gạch bông và gạch bông gió để hòa cùng những cái ánh sáng của những cái sự sắc thái của trong thiên nhiên, tạo nên những cái không gian sống tinh tế và đầy tươi mới. Thì có rất là nhiều cái vẻ đẹp ở trong gạch bông gió, thì không phải dừng lại ở một cái sản phẩm nghệ thuật vật liệu xây dựng, mà gạch bông gió của chúng tôi còn đưa nâng tầm lên một cái mức cao hơn, đó là những cái sản phẩm, những mảng tường nghệ thuật. Và các anh chị cũng có thể sử dụng cái không gian này đưa vào khi mà ánh sáng ban ngày có ánh nắng mặt trời chiếu vào, thì những cái ánh sáng mặt trời len vào những cái khe của gạch bông gió cũng sẽ tạo hiệu ứng 3D và tạo nên những cái hoa văn họa tiết mà chúng tôi đã thực hiện trên những cái viên gạch bông gió, và tạo hình cũng khá là bắt mắt. Nào là những cái mẫu flower, những cái mẫu chiếc lá, những cái bông hoa, hoặc là hình tròn, hình vuông, có rất là nhiều sắc thái khác nhau để tạo cho các anh chị những cảm giác thực sự thư thái khi mà đứng cạnh bên công trình đó. Còn vào buổi tối thì sao? Các anh chị có thể sử dụng những cái khi mà bật cái đèn ở bên trong, thì ở ngoài nhìn vào thì cũng tạo những cái hiệu ứng khắc lên những cái hoa văn họa tiết của bông gió đã có sẵn, và tạo cho ngôi nhà của các anh chị thêm lung linh và đẹp đẽ hơn. Và nếu như trong cái không gian ấy các anh chị kết hợp với ánh sáng và thêm những cái mảng cây xanh, cũng sẽ tạo những cái sự sinh khí trong cái không gian sống của mình. Và ngoài ra, nếu như ban ngày các anh chị không có đóng cửa hết tất cả mà tạo một cái không gian bên trong rất là tối, thì cái mảng sáng từ bên ngoài thiên nhiên, cái khí trời từ bên ngoài đưa vào cũng khá là đẹp mắt. Và với một cái mẫu gạch bông gió như vậy, các bạn ấy như là một cái sứ mệnh làm đẹp cho đời. Và mỗi một cái thiết kế như vậy có những cái thiết kế là cổ điển, bán cổ điển và hiện đại, thì đều có thể là đáp ứng cho nhu cầu của các anh chị, từ những cái yêu thích hoài cổ hoặc là yêu thích sự hiện đại, cho các anh chị được yên tâm. Thì với chúng tôi là luôn phát triển để làm hài lòng cho tất cả các khách hàng, những cái đối tượng khách hàng như vậy. Thì cái ứng dụng trong không gian này các anh chị cũng có thể là làm tường rào, hoặc là làm vách ngăn, hoặc là làm quầy lễ tân, hoặc là làm những cái mảng mà nghệ thuật để mà tạo một cái hiệu ứng. Nếu như không gian của mình là nhà hàng, khách sạn, để tạo những cái mảng cây xanh như vậy, thì khách đến cũng sẽ, đó là một cái nơi để check in và mang dấu ấn riêng cho công trình của các anh chị. Và nếu các anh chị có thích những cái không gian như thế này, hoặc là muốn biết thêm những cái thiết kế đa dạng hơn về gạch bông gió, thì các anh chị có thể comment bên dưới để chuyên viên Detail sẽ tư vấn cho các anh chị biết là mình sẽ chọn mẫu nào phù hợp. Bởi vì cái đẹp nó không phải là một công thức chung cho tất cả mọi người, mà cái đẹp nó phải có cái sự phù hợp cho không gian sống và cái sự yêu thích của gia chủ. Cho nên là chúng tôi sẽ sẵn sàng để tư vấn cho các anh chị chọn một mẫu gạch bông gió, hoặc là những cái mẫu để phối mix với nhau để tạo nên những cái phong cách riêng, dấu ấn riêng cho công trình của các anh chị. Và mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe, và hẹn gặp lại các anh chị trong video sau. Tôi sẽ giới thiệu nhiều mẫu gạch bông và gạch bông gió hơn nữa, để các anh chị coi đây là một cái sự tham khảo, và các anh chị là những cái đại sứ sáng tạo, tôi tin là như vậy. Và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị.